Có dây, có dây. Ok mọi người, thì khi mà mọi người tháo ra thì mọi người mới tháo được cái tay cầm này ra nha. Bắt buộc phải tháo hai cái súp hai bên. Thì ở đây chúng ta sẽ còn một cái con ốc nho nhỏ nằm trong đây để cố định thêm vào cái thân của cái con Boombox 4 này. Thì giờ ban đầu mình sẽ tiến hành tháo ra, mình sẽ lấy được lên cái khung này lên. Đúng rồi.
Ok mọi người, đây là JBL Boombox 4. Mình đã teardown ra cho mọi người xem thử coi bên trong nó như thế nào trong một cái đoạn đầu nhanh gọn và lẹ, không có gọi là gì hết. Bây giờ là cái đoạn mình sẽ phân tích kỹ. Đầu tiên á, khi mà chúng ta tháo Boombox 4, chúng ta sẽ tháo cái cover ra và chúng ta sẽ khựi và chúng ta sẽ tháo cái phần đế cục pin ra nếu mà anh em muốn. Còn không, anh em có thể giữ nguyên cái đế với cục pin, không cần tháo ra. Và tiếp theo là để mà chúng ta lấy được cái phần tay nắm này lên thì mọi người mở cái ốc của hai bên của hai màng cộng hưởng, mở hết cho mình, có bao nhiêu ốc mở hết. Con này tháo rất dễ nhưng rất là nhiều ốc, 1 2 3 4 cái cụm ốc này là toàn bộ ốc trên cái loa này. Lúc nữa mà ráp lại mới vấn đề lớn đó các bạn. Tiếp đến là về cái phần hai bên khi ta tháo ra thì ở phía bên trong chúng ta sẽ thấy được hai con ốc nó nằm ở phía trên để cố định cái tay nắm này, chứ không phải là chúng ta tháo cái viền tay nắm là xong như cả nhà. Và chúng ta phải tháo từ bên trong ra thì mới tháo được cái tay nắm này lên. Và may mắn một điều đó chính là Boombox 4 cái tay nắm này không có liên quan gì đến cái phần thân mà cũng không có mạch điện gì hết, nên mọi người cứ tháo giật lên thoải mái. Và cái tất cả phím bấm là nằm on trên cái khung, rất tốt. Tiếp đến là về cái củ loa thì chúng ta cũng tháo hết viền ốc trên loa rồi chúng ta bung ra là được. Thì củ loa ở đây á, thật sự rất là bất ngờ. Mình cũng đang không hiểu là công suất nó có ảo không. 210W các bạn, 210W công suất này, 210W thật sự mình không biết là nó có thiệt hay không hay là như thế nào các bạn. Mình đang cũng thật sự khó hiểu lắm. 210W, ôi rồi ôi luôn, 210 mà nhỏ xíu như thế này. Và hai cái củ loa trap đó, và thêm một cái màng cộng hưởng to đùng ở phía sau đó. Con này thì thật sự là Boombox 4 mình cảm giác là cái linh kiện nó bị rẻ đi so với Boombox 3, cảm nhận riêng của mình nha. Đó chính là cái tay nắm bằng kim loại nè, cái củ loa bé hơn thì chúng ta sẽ được cái gọi là nhẹ hơn. Và những cái linh kiện như là mainboard và cái nguồn thì họ sẽ nằm ở phía trên đây. Cái mainboard thì mình sẽ show quay cho mọi người, mình không có tháo ra nha, mình chỉ quay tới đây thôi. Thì để mọi người đo được cái kích thước của cái củ loa này nó như thế nào. Cái kích thước của hai cái củ loa này hình như là được 6,5, mình sẽ để cái hình quay cụ thể trên đây. Và tiếp đến là hai cái màng cộng hưởng này kích thước nha, để cho bạn thấy được cái sự so sánh cái màng cộng hưởng có thay đổi lớn so với ngày xưa. Và cái màng cộng hưởng phía sau thì ngang nó tới 20, rộng lên hình như 10 đó các bạn, khá là phơi. Chúng ta thì gần như là đều có được sử dụng cái ron màu xanh để tiêu chuẩn cái nước IP68 nó tốt hơn. Và các bạn hãy thấy là mọi nội thất bên trong của cái con JBL Boombox 4 nó như thế nào ở cái video của mình, một cách trực quan và chi tiết nhất có thể cho mọi người. Bao nhiêu con ốc, cục pin như thế nào, đây là cái viên pin nha, rất là phê luôn. Các bạn thấy sao về Boombox 4 hãy comment cho mình biết nha.